Chiều nay chúng ta sẽ cùng nhau phân tích về giá vàng ngày mùng 4 tháng 4 năm 2026. Giá vàng trong nước có sự biến động nhẹ. Về báo cáo thị trường vàng toàn diện thì chúng ta sẽ cùng nhau phân tích biến động giá trong nước, áp lực vĩ mô, toàn cầu và dự báo kỹ thuật. Về giá vàng trong nước thì giá SJC chiều nay tăng lên khoảng 500k trên lượng, giằng co quanh mốc 174,5 triệu đồng trên lượng. Chênh lệch mua bán duy trì ở mức rất cao, đó là tới 3,5 triệu đồng. Còn ở giá vàng thế giới thì đang giảm 11% và lùi về ngưỡng 4.600 USD ounce. Đây là tháng 3 tồi tệ nhất trong lịch sử khủng hoảng tài chính từ năm 2008. Động lực cốt lõi ở đây đó là giá dầu. Giá dầu đã tăng lên 110 USD trên thùng. Nó sẽ tạo ra cái sự xung đột thị trường dầu tăng mạnh, kích hoạt lo ngại lạm phát và lãi suất cao, lấn át nhu cầu trú ẩn an toàn. Biến động vàng miếng SJC nhích nhẹ nhưng mà rủi ro thì rất cao. Giá vàng miếng mua vào là 171,5 triệu đồng và bán ra là 174,53 triệu đồng. Như vậy có sự chênh lệch mua bán ở đây là tới 3,03 triệu đồng trên lượng. Phần lớn các thương hiệu lớn giữ nguyên mức chốt phiên hôm qua. SJC và Mi Hồng là hai ngoại lệ có điều chỉnh tăng ở chiều mua. Về giá vàng miếng, so sánh giữa các thương hiệu thì chúng ta có thể thấy ở đây đó là giá vàng SJC mua vào 171,5, bán ra 174,53, chênh lệch là 3,03 triệu. Doji mua vào 171, bán ra 174,6, chênh lệch tới 3,5 triệu đồng trên lượng. PNG mua vào 171, bán ra 174,5, chênh lệch 3,5 triệu đồng trên lượng. Phú Quý và Bảo Tín Minh Châu mua vào 171, bán ra 174,5, chênh lệch 3,5 triệu đồng trên lượng. Tức là cái mức chênh lệch rất là cao và nó đẩy rủi ro về phía người bán. Mi Hồng mua vào 172,5, bán ra 174,5, chênh lệch 2 triệu đồng trên lượng. Mi Hồng ghi nhận chênh lệch mua bán thấp nhất thị trường 2 triệu đồng, tạo điều kiện thanh khoản tốt nhất cho nhà đầu tư trong ngắn hạn. Về phân khúc vàng nhẫn 4 số 9, trạng thái tương đối ổn định. Thương hiệu dẫn dắt đầu tiên đó là SJC mua vào 171,3, tăng 500k, còn bán ra 174,4 triệu, chênh lệch 3,1 triệu. Doji mua vào 171 triệu, bán ra 174,5 triệu, chênh lệch 3,5 triệu. Mi Hồng giá mua cao nhất 172,5 triệu đồng. PNG giá mua thấp nhất 169,4 triệu đồng, bán ra 172,9 triệu, chênh lệch 3,5 triệu. Thị trường vàng nhẫn nhìn chung đi ngang. Phú Quý và Bảo Tín Minh Châu duy trì mức chênh lệch 3 triệu đồng trên lượng, phản ánh nguồn cung nhẫn tròn hiện tại khá dồi dào so với vàng miếng. Về bức tranh toàn cầu, chúng ta có thể thấy áp lực bán tháo, thị trường giao dịch trầm lắng do kỳ nghỉ lễ. Trên thị trường Kitco, niêm yết giá vàng ở mức 4.678 USD ounce, biên độ giảm 81,5 USD ounce so với ngày hôm trước, giảm 1,71%. Quyết định duy trì hoạt động quân sự của Mỹ tại Trung Đông công bố ngày 2 tháng 4 đã dập tắt hy vọng hòa bình ngắn hạn và châm ngòi cho làn sóng thanh lý lệch giao dịch mạnh mẽ trên toàn cầu. Giá giằng co quanh ngưỡng 4.600 USD và nó tạo ra một cú sốc trong tháng 3, đó là đảo chiều lịch sử năm 2025, thời kỳ bùng nổ thì vàng tăng 60%, bạc tăng 100%, tăng gấp đôi. Nhưng tháng 3 năm 2026 đã xảy ra một đợt bán tháo và vàng giảm tới 11%, hiệu suất tháng tồi tệ nhất kể từ khủng hoảng tài chính năm 2008. Vì vậy đã dẫn tới tâm lý né tránh rủi ro bao trùm. Dòng vốn đang rút mạnh không chỉ khỏi kim loại quý mà còn lan sang thị trường chứng khoán và tiền điện tử. Anh chị và các bạn nếu thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh ủng hộ em nhé. Hiện tượng dị biệt, vàng và dầu rẽ hướng. Dầu thô
Brent tăng vọt 10%, tiệm cận ngưỡng 110 USD trên thùng. Nhưng vàng và bạc chúng ta thấy đồ thị vàng và bạc mất mốc an toàn và trượt dốc xuống 4.600 USD ounce. Dầu thô thì tăng vọt lên. Quy luật bị phá vỡ. Thông thường vàng và bạc là hầm trú ẩn trong bất ổn địa chính trị. Thì sự phân kỳ hiện tại cho thấy thị trường đang phản ứng với một biến số vĩ mô lớn hơn cả chiến tranh. Thứ nhất, đó là cú sốc năng lượng. Giá dầu đã vượt 100 USD trên thùng. Thứ hai, rủi ro lạm phát, chi phí sinh hoạt và chuỗi cung ứng bị đe dọa tăng vọt. Thứ ba là chính sách thắt chặt, ngân hàng trung ương buộc phải giữ và tăng lãi suất. Yếu tố thứ tư đó là sức mạnh đồng tiền, lãi suất cao đẩy đồng USD mạnh lên. Và thứ năm đó là chi phí cơ hội, việc nắm giữ vàng, tài sản không sinh lời trở nên đắt đỏ, dẫn đến áp lực bán. Chúng ta có thể thấy lực kéo địa chính trị ở đây đó là xung đột Mỹ, Israel và Iran. Lực hỗ trợ kéo giá lên, nhu cầu trú ẩn an toàn truyền thống, lo ngại đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu. Còn lực cản ở đây kéo giá xuống đó là lạm phát từ năng lượng, ép lãi suất cao, kỳ vọng hòa bình xoa dịu rủi ro. Nhưng mà điểm nghẽn ở đây chính là eo biển Hormuz. Nếu tuyến vận tải năng lượng chiến lược này bị phong tỏa, cú sốc tăng trưởng toàn cầu sẽ lập tức kích hoạt lại sức hấp dẫn trú ẩn của vàng. Chúng ta sẽ có hai kịch bản trái ngược nhau. Kịch bản hòa bình đó là tuyên bố kết thúc xung đột trong 2-3 tuần đàm phán. Và kịch bản thứ hai đó là kịch bản leo thang, cảnh báo cứng rắn về khả năng mở rộng chiến dịch quân sự. Xác suất thị trường đặt cược xung đột Mỹ-Iran sẽ kết thúc trước cuối tháng 6 năm 2026, đó là khoảng 65%. Còn lại 35% các nhà phân tích dự báo chiến sự có thể kéo dài hơn nữa. Sự thiếu nhất quán trong thông điệp chính sách đang triệt tiêu trạng thái cân bằng của thị trường khiến dòng vốn e dè. Nhìn vào biểu đồ chúng ta có thể phân tích được các ngưỡng kháng cự và hỗ trợ của giá vàng. Ngưỡng thứ nhất 5.000 USD, đây là ngưỡng tâm lý then chốt, cửa ngõ để chinh phục lại đỉnh lịch sử tháng 1, nhưng nó ở mức độ rất khó. Ngưỡng thứ hai 4.800, vùng kháng cự gần đã nhiều lần thử thách và thất bại trong tuần vừa qua. Ngưỡng 4.600 là vùng giằng co và hỗ trợ hiện tại. Nếu giá vàng về ngưỡng 4.450 thì mục tiêu giá giảm nếu mốc 4.600 bị phá vỡ. Và 4.200 đó là trục bản lề trung hạn, điểm phân định giữa xu hướng tăng 3 năm và chu kỳ giảm dài hạn. Các nhà phân tích thì đưa ra các tầm nhìn khác nhau như sau. Thứ nhất, tầm nhìn dài hạn, cú sốc năng lượng sẽ bóp nghẹt tăng trưởng, buộc chính sách tiền tệ phải nới lỏng trở lại. Mốc 4.200 là ranh giới sống còn. Lãi suất tạm thời, vàng đang phục hồi vững chắc từ đáy 4.100 nếu thị trường tin rằng chu kỳ lãi suất cao chỉ là tạm thời, áp lực nên vàng sẽ tan biến vào cuối năm. Và tiếp theo đó là kỹ thuật và rủi ro, thì các nhà phân tích dự báo vùng 4.600 là chốt chặn quan trọng, vàng sẽ bùng nổ trở lại nếu eo biển Hormuz hay chuỗi cung ứng thực sự đứt gãy. Về tầm nhìn ngắn hạn, các yếu tố kích hoạt đó là báo cáo Việt Nam vào tháng 3, đánh giá sức khỏe của nền kinh tế Mỹ. Thứ hai là dữ liệu dịch vụ và sản xuất dấu hiệu suy thoái hoặc tăng trưởng nóng. Yếu tố thứ ba đó là từ cuộc họp Fed vào trong tháng 3. Như vậy chúng ta thấy thước đo lạm phát chính là ưa thích của Fed. Yếu tố then chốt định hướng kỳ vọng lãi suất tác động trực tiếp nhất đến giá vàng. Như vậy chúng ta có thể thấy trạng thái rất nhạy cảm của thị trường và kịch bản của thị trường trong tương lai như sau. Thị trường đang chưa tìm được trạng thái cân bằng, giá duy trì hay điều chỉnh phụ thuộc vào 3 trụ cột vĩ mô đang giằng co. Trụ cột thứ nhất địa chính trị, nếu đàm phán thành công thì sẽ giảm giá, còn nếu phong tỏa Hormuz thì sẽ tăng giá sốc. Trụ cột thứ hai đó là lạm phát, năng lượng leo thang ép lạm phát và củng cố sức mạnh của đồng USD. Trụ cột thứ ba đó là tiền tệ, quyết định của Fed sẽ định đoạt chi phí cơ hội của việc giữ vàng. Vì vậy, các nhà đầu tư trong nước lưu ý chênh lệch mua bán khổng lồ tới 3,5 triệu đồng trên lượng trước khi thực hiện các vị thế lướt sóng ngắn hạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bác trong các video tiếp theo. Em chào các bác nha.